lần đầu tiên tại Việt Nam. Những huyền thoại, những ngôi sao, những biểu tượng nghệ thuật các thời kỳ sẽ xuất hiện trên cùng một sân khấu. Đại nhạc hội IMC mang niềm vui đến mọi nhà. Một món quà từ IMC mến tặng khán giả cả nước nhân kỷ niệm 9 năm thành lập. Chương trình sẽ được tổ chức tại 4 thành phố. Thành phố Cần Thơ với chủ đề Vũ hội ngoài trời vào ngày 21 tháng 4 năm 2017 tại sân vận động Cần Thơ. Thành phố Đà Nẵng với chủ đề Vũ hội đèn lồng vào ngày 27 tháng 5 năm 2017 tại Cung thể thao Tiên Sơn. Thủ đô Hà Nội với chủ đề Vũ hội nhạc nước vào ngày 24 tháng 6 năm 2017 tại sân vận động Hàng Đẩy. Thành phố Hồ Chí Minh với chủ đề Dạ Vũ IMC vào ngày 22 tháng 7 năm 2017 tại nhà thi đấu Quân khu 7. Vé xem chương trình hoàn toàn miễn phí. Thông tin chi tiết vui lòng truy cập microsite imc95.todaytv.vn. IMC mang niềm vui đến mọi nhà.